Mấy gà này cũng lớn, béo sắp đẻ đến nơi rồi. Ngày hôm qua còn nhiều mà hôm nay còn có 3 con. Đây này chỉ bị bệnh chết đâu mất rồi. Để cho nó gà nó ăn, xong rồi đi kiểm tra xem là không có chết ở đâu. Con không nằm ở đâu không. Con này bị bệnh này rồi, ghét thế này không chắc sống được. Đây là cái lượng của xấu đâu không, tôi có để đây cho nó nằm đây đã. Thì mình lại bị chết hả bố? Nó bị bệnh nặng quá nó chết. Không hiểu chúng bị bệnh thế nào mà lại bị chết như vậy bố nhỉ? Đây là nó bị bệnh nặng quá rồi, cộng với trời thời tiết nó lạnh rét nữa, cộng với mưa phùn nữa nó không sống được. Nhưng hôm qua con và anh Sung cũng đã cho nó uống thuốc rồi mà. Nó bị bệnh nặng quá rồi. Vâng. Thôi con đưa đây để đem cho bố, để bố đem đi chôn. Vâng, con thấy tiếc quá bố ạ. Cả đàn ngan đông như vậy, cuối cùng cũng chẳng còn mấy con nữa. Thôi nào được con, tôi để bố đi chôn. Trời mưa và lạnh như vậy, những con mèo của mình không biết nằm ở cạnh bếp để sưởi ấm. Nhìn những con mèo này cũng nhanh lớn thật. Hai con mèo này cũng vậy. Nước cũng sôi rồi đấy. Mình cho ra để cho nguội để uống. Đây uống cốc nước ấm đi ạ. Con nấu nước gì đó? Con nấu nước cây bồ bồ hôm qua anh Sung lấy đấy bố ạ. Vậy à? Vâng. Uống đi cho ấm ạ. Đi uống được không? Được. Cảm giác này mà được uống cốc bồ đóng này, uống vào trong vậy cũng rất tốt ạ. Vâng. Con thấy uống vào ấm người mà nước bồ bồ cũng rất thơm bố ạ.
Mà Sung đi đặt vật liệu đến bao giờ về không? Anh ấy nói là đi đặt vật liệu rồi anh ấy có thể cũng sẽ trở về, bởi vì đường tới đây cũng rất khó đi nên xe chở vật liệu không tới được bố ạ. Vậy à? Vâng. Bố thấy ở đây thì dân cư nó thưa thớt quá, cái đường xá đi lại thì nó khó khăn, xe thì nó không tới được, thì hay là vật liệu ăn chuyển khó khăn quá thì con bảo Sung thì thôi cũng được. Không sao đâu bố ạ. Trước đây con và anh Sung làm cái bếp này, đường đi cũng khó khăn nên nhà bán vật liệu họ cũng không thể chở tới được. Anh Sung cũng phải chở bằng xe máy về đấy ạ. Còn việc sau này chúng ta về thị trấn ở lúc đó sẽ tính sau. Còn trước mắt thì con nghĩ rằng chúng ta cũng phải làm lại cái nền nhà để ở cho sạch sẽ đã bố ạ. Nhưng chúng ta vất vả. Bố ơi, hôm nay trời cũng mưa và lạnh thì thôi bố cứ ở nhà đi. Lát nữa anh Sung nếu có chở vật liệu về thì bố và anh ấy cùng nhau làm nhé. Có lẽ bây giờ con cũng phải tranh thủ đi thu hoạch đây ạ. Thế con mày định đi thu hoạch cái gì đấy? Con uống nước cây bồ bồ này con cũng thấy thơm, và uống vào mùa đông này cũng thấy hợp lý, nên con sẽ đi lấy cây bồ bồ để đem ra chợ bán bố ạ. Mà cây này nó cũng là làm trồng vị thuốc đấy con ạ. Vâng, con cũng biết như thế. Mùa đông này nhu cầu họ uống nước ấm để giữ ấm cơ thể cũng rất cao, nên con lấy rồi đem đi bán thời điểm này là hợp lý lắm bố ạ. Hôm qua thì bố với Sung cũng đã nói chuyện với nhau, cởi mở hết tâm tư rồi, thì bố thấy trong lòng nó cũng nhẹ nhõm. Đêm qua bố ngủ cũng thấy rất là ngon, nhưng mà thỉnh thoảng bố lại vẫn nghĩ về mẹ con. Thôi bố ơi, bây giờ chuyện của bố và anh Sung thì cũng đã được giải quyết xong, hai người cũng đã vui vẻ trở lại với nhau rồi. Còn việc của mẹ con thì con nghĩ rằng chúng ta cứ ổn định cuộc sống đi, rồi từ từ khi nào có thời gian có thể con và bố hoặc bố và anh Sung đi tìm mẹ con cũng được ạ. Bố cho con hỏi tò mò một chút, vậy mẹ con bán mảnh đất đó với giá bao nhiêu tiền vậy ạ? Hôm bố về đó thì bố cũng gặp cái người mua mảnh đất của bố, thì bố cũng hỏi, thì người ta nói là người ta mua với giá là 570 triệu. Mảnh đất rộng như vậy mà chỉ với giá 570 triệu thôi ạ? Thì bố nghĩ rằng là không biết là mẹ con nghĩ sao mà mẹ con lại bán với giá rẻ như vậy. Còn mảnh đất đó nó còn có giá trị hơn nữa. Vâng. Con không hiểu lý do vì sao mẹ con lại phải vội vàng bán mảnh đất đó như vậy. Bố có biết vì sao không ạ? Bố cũng chưa biết, nhưng mà bố từ khi mà bố chuyển cái quyền sử dụng đất cho Long ấy, sau khi Long cũng chuyển lại cho bố thì bố cũng giao lại cái quyền sử dụng đất, cái sổ sử dụng đất cho bà ấy. Thì bà ấy giữ, mà bố cũng lại nói với bà rằng là trước sau thì mình cũng vẫn phải nhờ cậy vào Long. Cũng nghĩ rằng là hay là bà ấy sợ là bố sẽ cho Long mảnh đất đó thì bà vội vàng bà bán đi. Cũng có thể là như vậy đấy bố ạ. Hôm trước bố nói với con rằng cũng đi ra hỏi thăm người thân của bố và mẹ ở quê, vậy mà không thấy. Rốt cuộc thì mẹ con đi đâu bố nhỉ? Thì bố cũng không biết, thế nhưng mà bố cũng đã về quê ngoại của mẹ con rồi, cũng tìm khắp cả hỏi thăm anh em, nhưng mà không ai biết là bà đi đâu cả. Thế có khi nào bố đến hỏi thăm nhưng mẹ con lại chưa tới đó, đến lúc bố đi rồi thì mẹ con mới tới không ạ? Khả năng là cũng có trường hợp như vậy đấy. Nhưng nếu sau này mẹ con tới đây và đón bố đi ở cùng với mẹ con ở quê ngoại thì bố có đi không ạ? Nếu như mà mẹ con vẫn còn nghĩ tới bố thì lúc đó thì bố cũng sẽ trở về để mà sống cùng với mẹ con. Vâng, con nghĩ như vậy cũng được ạ. Nhưng sau này bố mẹ cũng già rồi, cũng cần phải có người để chăm sóc khi về già. Nên con cũng chỉ mong rằng bố mẹ về đây ở cùng với vợ chồng con để vợ chồng con tiện chăm sóc bố mẹ thôi ạ. Được rồi, cái việc này thì cũng tính sau. Còn có con ở trong này thì cứ nào ăn mà no cuộc sống trong trang trại này. Được. Vậy thôi, con cũng chỉ tâm sự với bố một chút như thế để bố cũng bớt buồn thôi. Bây giờ con cũng phải đi thu hoạch, bố cứ ở nhà để ý trang trại giúp cho con nhé. Được, con đi nhé, con đi cẩn thận.
Nếu anh Sung về thì bố cứ nói rằng con đi thu hoạch với nhé. Con đi đây ạ. À mà nói chuyện này, Dạ. bố quên mất, ngồi đây bố nói câu chuyện. Có chuyện gì vậy bố? Hôm qua bố cũng về nhà Long, bố lấy cái mũ thì bố cũng có gặp Long đấy. Con cũng quên chưa nói cho bố và anh Sung biết rằng hôm qua trên đường đi chợ con cũng có gặp anh Long đấy ạ. Vậy. Thế con gặp Long thì Long có nói gì với con không? Anh Long cũng có gọi con lại rồi tâm sự một lúc bố ạ. Anh ấy cũng đã thú nhận hết mọi việc làm mà anh ấy đã làm với bố, nên anh ấy cũng đã xin lỗi con. Nhưng con nghĩ rằng một người như anh ấy cũng chỉ xin lỗi cho qua thôi, còn thực ra thì anh ấy không thay đổi, con cũng không tin đâu ạ. Hôm qua thì bố cũng gặp Long đấy, Long nó cũng nhận hết những việc làm sai trái của nó và cũng có lời xin lỗi đối với bố, xin bố tha thứ cho, nhưng bố dứt khoát lần này là bố không tha thứ và cũng không bỏ qua cho Long đâu. Con cũng nghĩ như vậy đây bố ạ. Việc làm của anh Long chúng ta cũng không thể tha thứ cho anh ấy được bố ạ. Bởi vì anh ấy làm như vậy khiến cả gia đình nhà mình tất cả đều đảo lộn. Con thì hiểu lầm bố, vợ chồng con thì cũng to tiếng với nhau. Trong khi anh ấy tới đây, anh ấy cũng không hề nói rằng anh ấy làm mọi chuyện đó, mà anh ấy vẫn ung dung tới đây và không nói gì bố ạ. Theo bố nghĩ thì cái lỗi này thì một phần cũng do bố. Bố đừng nói như vậy. Đó là do anh Long làm, do sự ích kỷ của anh ấy thôi ạ. Lúc đầu thì bố cũng nghĩ rằng là Long nó một con người tử tế, tốt, nên bố mới nhận Long làm con nuôi. Nhưng mà sau này thì Long cũng đã gây nên rất nhiều chuyện đối với bố. Thì bố cũng đã quyết định là cắt đứt, không còn tình cảm bố con gì với Long nữa. Nên là Long nó cũng bị sốc và nó cũng bế tắc. Nó mới làm như vậy đấy con ạ. Con nghĩ rằng bố nói như vậy cũng đúng đấy ạ. Mà Long nó cũng vừa ở trại tạm giam nó trở về, nó trở lên như vậy thì cũng là một phần do bố. Nên là bây giờ thì bố nghĩ rằng là cũng tạo điều kiện cho Long để mà cho Long nó trưởng thành, sau này nó còn là một con người tốt thì chúng ta cũng nên tha thứ cho Long. Bây giờ bố muốn tha thứ cho anh Long nữa hay sao ạ? Đúng vậy con, bố cũng đã về đây ở cùng với các con rồi. Thế Long sau này là có xảy ra việc gì thì cũng không liên quan tới chúng ta nữa đâu. Vâng, con nghĩ như vậy cũng được. Nhưng chuyện này cũng phải cần có ý kiến của anh Sung nữa đây bố ạ. Thôi, giờ thì con cũng đi thu hoạch đi con ạ. Chuyện của Long thì bố đã nói cho con biết hết rồi. Vâng ạ. Còn chuyện này nếu bố muốn hỏi ý kiến của anh Sung thì lát nữa anh ấy về bố cứ nói chuyện với anh ấy nhé. Bây giờ con phải đi thu hoạch đây. Trời mưa và lạnh quá. Con đi đây ạ. Mình nói chuyện với Duyên như vậy thì không biết rằng là Duyên nó có tha thứ cho Long hay không nhỉ? Duyên ơi, giờ con đi ra mưa đấy, con ra mưa gì, nó to đấy. Vâng, con biết rồi ạ. Nhưng hôm nay mưa cũng không to đâu bố ạ. Đấy là con cứ đề phòng đấy mà. Vâng, bố ở nhà cứ nghỉ ngơi đi. Rồi lát nữa anh Sung về, bố và anh Sung làm việc với bố nhé. Con đi đấy.
Mình trồng hoa xong, mình sẽ tới nhà anh Sung để mình xin lỗi. Mình cũng mong là mình sẽ được sự tha thứ từ tất cả mọi người. Mình cũng biết mình làm như vậy là sai, nhưng mình phải đứng ra để nhận tội trước mặt tất cả mọi người. Và mình hứa từ nay về sau mình cũng sẽ không làm phiền bất cứ ai. Mình sẽ ở đây xây dựng cuộc sống riêng, phát triển riêng của mình. Mình sẽ trồng thật nhiều hoa ở đây để phát triển khu vườn của mình thật là xinh tươi. Mình sẽ để ở đây một cái cửa ra vào trong vườn mình sẽ trồng ở riêng bên này một chút.
cây này thì mình cũng phải núp vào chỗ này. Mình cũng đi xin được người dân ở quanh đây 2 cây bầu. Mình sẽ trồng ở quanh cái khu bờ rào nhà mình cho nó kín vườn, cho nó bò lên rồi mình sẽ có quả bầu để ăn. Mình sẽ trồng một cây như thế này. Mình cũng trồng xong rồi. Bây giờ mình cũng phải tới nhà anh Sung để xin lỗi anh ấy một câu. Rồi mình cũng sẽ đi thu hoạch hay là đi nhặt phế liệu. Thơm quá. Ở đây cũng có nhiều cây bồ bồ thật. Mình đi lấy được những cây bồ bồ ở trên núi như thế này rồi mang xuống thị trấn bán. Người dân ở dưới thị trấn họ cũng sẽ rất thích. Những cây này sao nhỏ thế nhỉ?
Mùi những cây bồ bồ này thơm thật. Mình cũng nhổ được một cây nhân trần. Lá nó tuy to hơn nhưng nó cũng thơm như vậy. Ở phía trên kia cũng nhiều cây bồ bồ quá, mình lên đấy hái mới được. Ở phía trên kia có nhiều cây hơn, lại còn to nữa chứ. Mà cũng chuẩn bị đến mùa đông, rét mướt nơi rồi. Mình cũng phải đi kiếm ít củi về tích trữ cho mùa đông cho nó ấm áp. Ôi, con đang làm gì vậy? Đây là con. Vâng. Con đang cắt cái củi để mùa rét cho nó đốt cho nó ấm. Ôi, bố không phải vất vả phải đi lấy củi này về đâu ạ. Được, bố cứ lấy về cho nó có củi mùa rét đốt cho nó ấm cúng nhặt. Thế, vâng. Con thấy khúc gỗ to như thế này mà bố làm cách nào mà vận chuyển về đến tận nhà mình vậy à? Bố cũng vần từ ít một từ trên đường to về tới đây đấy. Bố làm thế làm gì cho vất vả ra. Bây giờ bố cũng tuổi nó cũng về già rồi nên là bố làm việc gì nó cũng chỉ nhẹ nhàng thôi. Bố thấy khúc gỗ này nó ở đó thì bố tiếc, bố cố gắng bố vần ở đây. Vâng. Hôm nay con đi đặt nguyên vật liệu thì đến đâu rồi? Thì con cũng ra hỏi tổng đại lý rồi bố ạ. Mà do mình đặt ít ý, nên là họ cũng không chuyển đến cho mình đâu ạ. Vậy à? Vâng. Tôi có khi là con chỉ có mua xi thôi để mà mang về đây và mình sẽ lấy cát sỏi ở phía dưới suối mình đem lên đây để mà mình làm. Vậy cũng được đấy con ạ. Vâng. Thế Duyên đi đâu rồi bố? Hôm nay nó cũng đi vào rừng để nó tìm cái cây bồ bò để bán này con ạ. Vậy à? Thì hôm qua thì con đi hái cây bồ bò, con thấy ở phía bên đằng này cũng rất nhiều, không biết Duyên có biết không nhỉ? Bố cũng không biết đâu, nhưng mà cây bồ bò uống nước là rất tốt đấy con. Vâng. Bố cứ làm giúp con đi nhé. Bây giờ thì con đi làm đấy. Con cứ đi đi, bố làm nốt. Vâng.
Thôi, khả năng đến trưa thì con không về đây ăn cơm đâu, con ăn cơm ở công trường luôn đấy. Con đi đi. Vâng ạ. Em tới đây có chuyện gì vậy? Anh đang chuẩn bị đi đâu ạ? Em tới đây em có một chút việc mà nói chuyện với anh ạ. Anh đang chuẩn bị đi làm. Nếu có việc gì thì cứ vào đây. Bác ạ. Vâng, chào cậu. Thế cậu lại tới đây có chuyện gì đây? Cháu tới đây gặp anh Sung, cháu có một chút chuyện muốn nói anh ấy, sau là cháu đi luôn. Em tới đây để xin lỗi anh về việc mà em đã lấy số tiền của nhà anh cho vào ba lô của bố. Em cảm thấy việc đó em làm là sai trái ạ. Em rất là hối hận. Em tới đây để xin lỗi anh và mong sự tha thứ của mọi người. Em nói như vậy mà cũng được à? Em có biết rằng là em vào nhà anh để mà lấy tiền đó là vi phạm pháp luật không? Em biết anh ạ. Biết mà em vẫn làm à? Cậu biết là việc làm của cậu sai trái như vậy mà cậu vẫn làm à? Cậu biết rằng là cái việc làm của cậu ấy là nó ảnh hưởng đến danh dự của tôi như thế nào không? Em làm như vậy là đang sai đấy. Và anh cũng đã báo lên cảnh sát rồi. Việc này thì anh sẽ không giải quyết nữa. Anh sẽ nhờ đến cơ quan chức năng họ có thẩm quyền, họ sẽ xử lý em. Thật ra em cũng không muốn làm như vậy đâu. Nhưng bố em đã cắt đứt tình cảm, không nhận em là con nữa. Nên em tức giận em mới làm như vậy thôi anh Sung ạ. Nhưng mỗi lần em tức giận, em làm việc lại thiếu suy nghĩ. Em có biết rằng là em làm như vậy đang làm ảnh hưởng đến tất cả mọi người không? Ngay cả vợ chồng anh cũng phải nói nhau về chuyện này đấy. Nói chung này, cô thấy Long bây giờ thì nó cũng đã nhận ra khuyết điểm và những lỗi lầm và việc làm sai trái của nó rồi. Nó cũng đã tới đây xin lỗi bố và con rồi. Thì theo như bố thì con cũng nên tha thứ cho Long, tạo điều kiện cho Long một lần này nữa để cho Long trở về cuộc sống đời thường. Con cũng không đồng ý với cả ý kiến của bố đâu ạ. Bố phải biết rằng Long cũng đã phạm lỗi sai lầm rất nhiều. Cậu ấy cũng đã phải vào trại tạm giam rồi. Vậy mà cậu ấy khi trở về thì vẫn tái diễn. Nên là lần này con không thể bỏ qua được đâu ạ. Con vẫn báo đến cảnh sát ạ. Anh Sung ạ, em biết những việc làm của em là sai rồi. Em hứa với anh từ nay trở đi em sẽ không bao giờ tới làm phiền gia đình anh nữa. Anh hãy tha thứ và bỏ qua cho em đi ạ. Nếu sau này em còn tiếp tục làm như vậy, anh muốn xử lý em như thế nào cũng được ạ. Như lần này anh hãy bỏ qua cho em núp một lần này nữa thôi. Em có biết rằng là lời hứa của em rất nhiều lần rồi không? Mà có lần nào em thực hiện được đâu. Nên là lần này anh không thể bỏ qua được. Long ơi, cháu đã biết chưa? Cái việc làm sai trái của cháu đối với bác như thế nào chưa? Hậu quả bây giờ là cháu phải chịu. Nói chung này, thôi, Long nó cũng đã nhận hết những sai trái rồi và việc làm sai của nó rồi. Thì bây giờ bố cũng mong là con cũng cố rộng lượng bao dung cho Long đi. Những việc làm của Long sai trái hết lần nào lại đến lần kia. Bây giờ bố vẫn muốn tha thứ cho cậu ấy sao? Thôi anh Sung ạ, anh hãy bỏ qua cho em được không ạ? Em không muốn vào trong trại tạm giam đến đâu. Trong đấy rất là khổ ạ. Em biết khổ mà khi em trở về là em vẫn gây chuyện là thế nào? Chuyện này anh không thể bỏ qua cho em đâu. Nói chung này, các con cũng nể tình. Trước đây thì bố cũng nhận Long là con của bố. Nên là bây giờ bố cũng mong rằng là con cũng mở rộng lòng thương mà thương đến Long đi. Thì cũng tha thứ cho Long lần này đi. Vâng, nếu mà bố nói như vậy thì con sẽ tha thứ cho cậu ấy. Nhưng mà Long này, từ hôm nay trở đi, nếu mà em vẫn còn tới gia đình anh và gây chuyện tiếp thì em sẽ tính thế nào đây? Em cảm ơn anh đã bỏ qua cho em ạ. Lần này anh bỏ qua cho em hứa em sẽ không bao giờ tới đây làm phiền gia đình anh thêm một lần nào nữa ạ.
Được rồi. Anh cũng mong rằng em hãy thực hiện đúng lời hứa của mình thôi. Còn chứ anh cũng không muốn em hơn gì đâu. Rồi Long ạ, bác cũng là mong là cháu làm được đúng như theo lời hứa của cháu đối với Sung. Vâng. Thế bây giờ cháu cũng phải đi làm việc của cháu đây ạ. Tôi chào bác ạ. Tôi chào anh đi đây ạ. May quá. Bố cũng đã thuyết phục được anh Sung bỏ qua và tha thứ cho mình. Vậy là bố vẫn còn rất thương mình. Bố ạ, bố làm như vậy là đang nhân nhượng Long quá rồi đấy ạ. Mà thôi, Sung ạ, theo như bố thì Long cũng là con của bố trước kia rồi. Đến giờ này thì bố cũng không liên quan tới Long nữa. Thì bố cũng mong rằng là con nhân nhượng và bỏ qua cho nó nốt lần này nữa đi. Bố làm như vậy con vẫn chưa đồng ý lắm đâu ạ. Mà lần này thì bố cũng đã trở về đây ở với vợ chồng nhà con rồi. Bố cũng không liên quan tới Long nữa. Thì con cũng khỏi phải bận tâm tới Long nữa đi. Vâng ạ. Vậy thôi. Bây giờ thì con cũng đi làm đi cả muộn. Vâng, thế bố cứ gỗ đi nhá. Trưa nay thì con cũng không về ăn cơm đâu. Lúc nãy con cũng nói với bố rồi đấy ạ. Con đi đi. Không biết mình nên thu hoạch cái gì đây? Hay là mình tiếp tục đi thu hoạch của bà Hàn núi nhỉ? Mình cũng cảm thấy thật là may mắn khi bố của mình vẫn còn quan tâm và thương dân tới mình. Từ bây giờ trở đi mình phải cố gắng làm việc chăm chỉ. Mình sẽ không làm phiền tới tất cả mọi người nữa. Thôi, bây giờ mình sẽ vào trong rừng để mình lấy cụ bà Hàn núi. Rồi mình sẽ mang ra chợ bán. Nếu mình thu về mình bán buôn cho anh Sung, chưa chắc gì anh ấy đã lấy đâu. Mình phải tự lo cho mình thôi. Duyên à, cô đi thu hoạch về rồi sao? Đúng vậy. Thế anh đi đâu thế? Tôi cũng chuẩn bị đi thu hoạch. Tôi cũng thật là may mắn khi mà bố đã thuyết phục được anh Sung bỏ qua chuyện mà tôi đã làm với gia đình cô. Vậy sao? Vậy thì tôi cũng phải chúc mừng anh. Sau bao nhiêu việc mà anh đã làm sai trái như vậy vẫn được sự tha thứ từ mọi người. Tôi chúc mừng anh nhé. Tôi cũng cảm ơn cô và cảm ơn bố nữa đã thuyết phục anh Sung. Tôi không thuyết phục anh ấy đâu. Đó là danh may mắn của anh thôi. Vậy thôi, không có chuyện gì nữa. Tôi cũng phải đi về đây. Tôi chào cô. Anh Long này, tôi cũng muốn nói với anh một câu thôi. Từ bây giờ trở đi, anh cũng đừng bao giờ tìm tới nhà tôi để gây chuyện nữa nhé. Cô yên tâm đi. Tôi sẽ không bao giờ tới làm phiền gia đình cô nữa đâu. Tôi cũng chỉ mong anh làm được như những gì anh nói thôi.
ngờ rằng bố lại vẫn muốn thuyết phục anh Sung tha thứ cho anh Long như vậy. Chẳng lẽ bố không để ý đến cảm xúc của anh Sung hay sao? Hay đi đâu vậy? Anh đang đi làm nha bạn. Vậy ạ? Em đi thu hoạch về rồi sao? Vâng ạ. Sao hôm nay anh đi làm muộn vậy ạ? Thì lúc anh đi đặt nguyên vật liệu về ấy, nhưng mà mình không đặt được nguyên vật liệu nên là anh cũng xin sếp là anh tới đó muộn. Vâng. À, anh Sung này, em cũng vừa mới gặp anh Long ở phía trên kia đấy. Anh ấy nói rằng anh cũng đã tha thứ cho anh ấy về việc làm sai trái rồi hay sao ạ? Lúc đầu thì anh cũng không tha thứ cho Long đâu, và anh cũng muốn báo tới cảnh sát để cho họ tự xử lý về việc của Long thôi. Nhưng mà do bố là cứ thuyết phục anh mãi nên là anh mới đồng ý với ý kiến của bố là tha thứ cho Long thôi. Chứ thực ra thì anh cũng không muốn tha thứ cho cậu ấy một chút nào cả. Vâng, em cũng biết như vậy. Ngay cả bản thân em cũng không muốn bỏ qua chuyện này cho anh ấy. Nhưng thôi anh ạ, bố đã có ý như vậy rồi thì chúng ta cũng đồng ý theo ý kiến của bố thôi. Chứ mình cũng không nên làm trái ý bố anh ạ. Mặc dù việc làm của anh Long đúng là làm cho mọi chuyện trở nên quá là xáo trộn, dẫn tới tất cả mọi người hiểu lầm nhau. Và em cũng đã hiểu lầm bố mà. Nhưng thôi, bố cũng muốn bỏ qua cho anh ấy rồi thì chúng ta cũng không truy cứu chuyện này nữa anh ạ. Kẻo lại ảnh hưởng đến tình cảm của gia đình nhà mình. Thôi được rồi, anh cũng sẽ nghe theo lời của em. Và anh cũng đã cảnh cáo Long rồi đấy. Nếu mà đến nhà mình mà gây chuyện thêm một lần nữa, ngay cả bố hay em mà tha thứ cho Long ấy, thì anh vẫn báo cáo đến chính quyền địa phương. Anh không thể tha thứ cho Long một lần nào nữa đâu. Vâng, em cũng nghĩ như vậy đây anh ạ. Thôi, anh đi làm đi kẻo muộn. Mà hôm nay anh có về ăn cơm không? Để em nấu cơm rồi đợi anh về ăn cùng cho vui ạ. Lúc đi thì anh cũng đã bảo bố rồi, thì trưa nay anh không về ăn cơm đâu. Anh tới công trường và làm việc đến tối muộn anh đi về. Vâng, vậy anh đi đi ạ. Vâng. Em cũng về đây. Đấy, người nó cũng về đến đây rồi đây. Con chào bố ạ. Bố Đây quét là bác. sân à? Sao cây hoa này bị gãy hết thế bố? Mấy con kia đó nó đùa nhau nó vậy. Vậy ạ? Để lát nữa con nhặt lại rồi con sẽ trồng lại chúng bố ạ. Hôm nay con lấy được nhiều cây bồ bò không? Con cũng lấy được nhiều nhưng con đem ra chợ bán hết rồi bố ạ. Vậy à? Vâng. Con thấy ở nhà mình vẫn còn những cây bồ bồ hôm qua anh Sung lấy về nên con cũng không mang về nhà nữa bố ạ. Con đi bán hết rồi. Con bán hết rồi ạ. Mà khi nãy Long cũng tới đây đấy, cũng vừa về. Vâng, con cũng có gặp anh ấy và gặp cả anh Sung rồi ạ. Bố này, sáng nay con cũng đã nói chuyện với bố rồi. Vậy mà sao bố vẫn thuyết phục anh Sung bỏ qua cho anh Long vậy ạ? Thôi con ạ, chúng ta cũng cố gắng rộng lượng và bao dung tha thứ cho Long đi.
bởi vì chúng ta cũng không liên quan gì tới Long nữa. Nhưng anh Sung nói với con, anh ấy đồng ý với ý kiến của bố. Nhưng có vẻ là cũng rất gượng ép đấy bố ạ. Bố cũng biết là như vậy, nhưng mà thôi, chúng ta cũng rộng lượng bỏ qua cho Long đi. Chúng ta không liên quan đến Long nữa, mà Long cũng đã hứa rồi là không bao giờ tới đây để mà gây phiền hà đối với gia đình nhà mình nữa. Lúc gặp anh Long, con cũng nói với anh ấy như vậy rồi đấy ạ. Anh ấy cũng nói rằng sẽ không tới gia đình nhà mình để làm phiền chúng ta nữa. Lúc Sung đi làm, Sung cũng dặn bố là Sung không về nhà ăn cơm đâu, cũng chỉ có hai bố con mình ở nhà ăn cơm. Vâng ạ. Thế bố đã nấu cơm chưa ạ? Bố cũng chưa nấu, bố vừa cắt củi xong thì bố quét cái sân này. Lại còn đi lấy củi nữa cơ ạ? Bố lấy ít củi to về để đề phòng mùa rét nó đến, thì còn có củi mà sưởi. Vậy thôi, để con vào nấu cơm rồi chúng ta ăn cơm sớm rồi còn nghỉ ngơi bố ạ. Con vào nấu đi, bố quét nốt cái cổng. Vâng ạ.